Tiếng còi xe cứu thương chói tai xé tan màn đêm yên ắng. Con phố vốn tĩnh lặng bỗng chốc náo loạn, ánh đèn từ chiếc xe cứu thương hắt sáng cả một góc đường. Chiếc xe phanh gấp trước cổng bệnh viện, tạo ra tiếng rít ghê rợn, như đẩy mọi thứ vào một cơn hỗn loạn không hồi kết. Minh lao ra khỏi xe, đôi tay ôm chặt một cô gái nhỏ nhắn. Cơ thể cô nhẹ như một chiếc lá, gương mặt tái nhợt gần như không còn sức sống. Mồ hôi túa ra khắp lưng áo mình. Ánh mắt anh không ngừng quét khắp hành lang bệnh viện, tìm kiếm bất kỳ ai có thể cứu cô. Làm ơn, cứu cô ấy không thể chờ được nữa. Minh hét lên, giọng nghẹn lại như sắp vỡ. Các y tá nhanh chóng đẩy cáng tới, nhưng khi nhìn thấy cô gái nhỏ trong tay Minh, họ thoáng chần chừ. Cô bé này, bị sao vậy? Một y tá hỏi, ánh mắt lấp đầy sự hoài nghi. Minh run lên, gần như gào to. Cô ấy không phải trẻ con, cô ấy là vợ tôi. Không gian đột ngột tĩnh lặng, những ánh mắt kinh ngạc đổ dồn về phía Minh. Một y tá giật mình lùi lại, tay khẽ run. Anh nói gì cơ? Cô ấy đang chuyển dạ. Minh đáp, hơi thở gấp gáp, giọng khàn đặc vì kiệt sức. Những lời đó rơi xuống như một hòn đá nặng nề, làm rung chuyển mọi thứ. Sự im lặng bao trùm, kéo dài đến mức những tiếng rì rầm phía xa cũng trở nên rõ ràng. Ai nấy nhìn Minh và cô gái nhỏ trên tay anh như đang chứng kiến một điều không thể tưởng tượng nổi. Anh phải ở lại đây. Một y tá nói, giọng lạnh lùng. Chúng tôi sẽ đưa cô ấy vào cấp cứu, nhưng anh cần giải thích chuyện này ngay lập tức. Minh đứng sững, hơi thở càng lúc càng nặng nề. Anh cảm nhận được những ánh mắt xung quanh đang đổ dồn vào mình, những ánh mắt dò xét, kết tội và cả sự khinh bỉ. Anh ta đã làm gì với cô bé đó? Thật đáng sợ. Hắn là loại người gì vậy? Những lời thì thầm càng khiến Minh thêm bức bối. Anh muốn hét lên, muốn giải thích rằng đây không phải như họ nghĩ. Nhưng liệu những người này có tin anh không? Liệu họ có hiểu rằng người anh đang ôm trong tay không phải một đứa trẻ, mà là người phụ nữ anh yêu thương, người đã chiến đấu quá lâu với chính cơ thể của mình? Minh cúi đầu, hai tay siết chặt, đôi mắt nhắm nghiền để giữ bình tĩnh. Giọng anh thấp đến mức chỉ vừa đủ nghe. Làm ơn, cứu cô ấy trước. Tôi sẽ nói tất cả. Các y tá đẩy cô gái vào phòng cấp cứu, để lại Minh đứng trơ trọi giữa hành lang lạnh lẽo. Cánh cửa đóng lại, tách anh khỏi người duy nhất mà anh muốn bảo vệ. Phía sau, những lời bàn tán bắt đầu rộ lên, mỗi câu như một nhát dao đâm vào lòng anh. Nhìn cô bé đó mà xem, làm sao mà cô ấy có thể? Có khi nào anh ta là kẻ lạm dụng không? Trông thật kinh khủng. Minh cảm thấy đôi chân mình nặng trĩu, hơi thở nhưng nghẹn lại trong lồng ngực. Anh không quan tâm đến những lời bàn tán hay ánh mắt phán xét. Tất cả những gì anh có thể nghĩ tới là Lan, người đang nằm bên kia cánh cửa giữa làn ranh của sự sống và cái chết. 2 năm trước, Minh sống trong một căn gác nhỏ, nơi ánh nắng xuyên qua ô cửa sổ cũ kỹ và chiếu rọi lên những bức tranh đầy màu sắc. Đó là thế giới riêng của anh, tĩnh lặng, cô độc và an toàn. Minh yêu sự im lặng đến mức mỗi tiếng bước chân trên cầu thang cũng có thể làm anh cau mày. Anh tự nhủ rằng sự cô đơn là lựa chọn của mình, nhưng sâu trong lòng, anh biết rằng nó giống như một lớp vỏ bọc, che đậy những vết thương mà anh không muốn ai chạm tới. Rồi một ngày, mọi thứ thay đổi. Buổi triển lãm tranh hôm đó diễn ra như mọi sự kiện Minh từng tham gia, đông đúc, ồn ào và lấp lánh những lời khen chê mà anh chẳng hề bận tâm. Minh đứng ở góc phòng, tay cầm ly rượu vang nhưng không uống, ánh mắt lơ đãng nhìn dòng người qua lại. Những bức tranh của anh được treo ở phía xa, một phần nào đó như bị nuốt chửng bởi đám đông. Khi anh gần như đã quyết định lặng lẽ rời đi, một hình ảnh kỳ lạ thu hút ánh mắt anh. Giữa dòng người náo nhiệt, một cô gái nhỏ nhắn đứng bất động trước bức tranh lớn nhất của anh. Cô không giống như những người khách khác, những người chỉ nhìn lướt qua rồi bước đi. Cô đứng đó, lặng lẽ và chăm chú, như thể cả thế giới xung quanh đã biến mất. Mái tóc đen dài buông xuống vai, vóc dáng nhỏ bé khiến Minh tưởng cô chỉ là một đứa trẻ. Nhưng có điều gì đó khác biệt. Ánh mắt của cô, đôi mắt sâu thẳm ấy không mang vẻ ngây thơ của trẻ nhỏ mà chứa đựng một nỗi buồn mơ hồ và sự chín chắn vượt xa tuổi tác. Minh bước đến gần, tò mò không hiểu vì sao cô lại dừng lại trước bức tranh ấy lâu đến vậy. Cháu thích bức tranh này á? Anh hỏi, nửa đùa nửa thật, cố gắng bắt đầu một cuộc trò chuyện. Cô quay lại, đôi môi khẽ cong lên một nụ cười mơ hồ. Không phải cháu, tôi không phải trẻ con. Cô đáp, giọng nói trầm và bình thản đến mức Minh không thể không cảm thấy ngạc nhiên. Anh thoáng khựng lại, nhìn kỹ hơn vào cô gái trước mặt mình. Nhưng trông cô thật nhỏ bé. Ý tôi là cô trông như một đứa trẻ. Vậy sao? Cô đáp nhẹ nhàng, ánh mắt vẫn không rời khỏi bức tranh. Câu trả lời ấy, cùng cách cô quay lại nhìn anh với ánh mắt vừa tò mò vừa tự tin, khiến Minh cảm thấy có điều gì đó rất lạ lùng ở cô gái này. Từ hôm đó, cô bước vào cuộc đời Minh như một cơn gió kỳ lạ, không ồn ào, nhưng lại để lại những xáo động sâu sắc. Cô tự giới thiệu mình là Lan, một người yêu nghệ thuật và thường đến các triển lãm để tìm cảm hứng. Những buổi trò chuyện ban đầu chỉ là những câu trao đổi ngắn gọn về màu sắc, bố cục và cảm xúc ẩn sau những bức tranh. Nhưng càng nói chuyện, Minh càng nhận ra rằng Lan không giống bất kỳ ai anh từng gặp.
Dù ngoại hình nhỏ bé, Lan lại có một trí tuệ sắc sảo và những góc nhìn đầy sâu sắc. Cô nói về nghệ thuật, triết học và cả những điều mà Minh chưa từng nghĩ tới. Cô có thể phân tích từng chi tiết trong bức tranh của anh không chỉ bằng sự am hiểu mà còn bằng cảm xúc, như thể cô đang đọc được tâm hồn anh qua từng nét cọ. Nhưng chính điều này lại khiến Minh bối rối. Cô gái này là ai? Tại sao một người có vẻ ngoài như một đứa trẻ lại có thể nói chuyện và suy nghĩ như một người trưởng thành đến vậy? Rồi một ngày, khi cả hai ngồi bên chiếc bàn nhỏ trong căn gác của Minh, Lan bất ngờ nhìn thẳng vào mắt anh, ánh mắt nghiêm túc đến mức anh cảm nhận được điều gì đó rất quan trọng sắp xảy ra. Tôi cần anh biết một điều, cô nói, giọng chậm rãi nhưng chắc chắn. Minh khựng lại, cảm nhận được sự căng thẳng trong không khí. Cô muốn nói gì? Lan hít một hơi sâu, đôi bàn tay nhỏ siết chặt vào nhau như để lấy thêm can đảm. Tôi không phải như những gì anh thấy. Minh nhíu mày. Anh không hiểu. Cô đang nói gì? Tôi mắc một căn bệnh hiếm. Lan tiếp tục, giọng nói run run nhưng vẫn kiên định. Cơ thể tôi ngừng phát triển từ năm 10 tuổi, nhưng bên trong tôi là một người phụ nữ trưởng thành. Lời nói ấy như một nhát búa giáng xuống, khiến Minh chết lặng. Anh nhìn cô, không thốt nên lời. Anh không cần tin ngay, cô nói, như đọc được sự hoài nghi trong ánh mắt anh. Nhưng đó là sự thật. Tôi 23 tuổi, không phải 12, không phải một đứa trẻ. Chỉ là cơ thể tôi không phát triển như người bình thường. Cô lấy ra từ túi xách một tập hồ sơ y tế, những tờ giấy chứa đầy những thuật ngữ y khoa phức tạp mà Minh không hiểu hết. Nhưng điều duy nhất anh biết là mọi thứ cô nói đều được chứng thực trong những dòng chữ ấy. Vậy tại sao cô lại kể cho tôi điều này? Anh hỏi, giọng run lên vì bối rối. Lan nhìn anh, đôi mắt đầy cảm xúc. Vì tôi tin anh, và tôi mệt mỏi khi phải giấu nó với cả thế giới. Minh im lặng. Những lời cô nói xoáy sâu vào tâm trí anh, để lại một mớ cảm xúc hỗn độn, bối rối, ngạc nhiên và cả sự xúc động. Anh nhìn cô gái nhỏ bé trước mặt mình, nhận ra rằng cô không chỉ đặc biệt mà còn là người sẽ thay đổi toàn bộ cuộc đời anh từ đây. Dù cảm giác ban đầu là ngạc nhiên, Minh càng lúc càng bị cuốn vào thế giới của Lan, một thế giới vừa quen vừa lạ. Cô không chỉ thông minh mà còn đầy cảm xúc, một sự pha trộn kỳ lạ giữa sự chín chắn của một người trưởng thành và sự tinh nghịch, nhạy cảm mà Minh chưa từng thấy ở ai khác. Những cuộc trò chuyện với cô không chỉ mở rộng tâm trí Minh mà còn khơi dậy trong anh một cảm giác mà anh đã từ lâu quên lãng, cảm giác được thấu hiểu. Lan không giống bất kỳ ai. Cô biết cách làm Minh bật cười với những câu đùa nhẹ nhàng, nhưng cũng có thể khiến anh suy ngẫm hàng giờ với những câu hỏi đầy chiều sâu về cuộc sống. Cô lắng nghe không chỉ bằng tai mà bằng cả tâm hồn, khiến Minh cảm thấy như mọi thứ anh nói đều quan trọng, đều có giá trị. Nhưng cùng với sự thân thiết ấy, Minh bắt đầu cảm thấy một nỗi lo lắng âm ỉ. Anh nhận ra mình đang dành cho cô những cảm xúc vượt xa tình bạn. Tình cảm ấy lớn dần, ngày càng rõ ràng hơn mỗi khi cô nở nụ cười hay ánh mắt cô sáng lên khi bàn về một chủ đề cô yêu thích. Nhưng cũng chính tình cảm ấy khiến Minh sợ hãi. Xã hội sẽ không chấp nhận đâu, anh tự nhủ mỗi đêm khi nằm trên chiếc giường nhỏ trong căn gác của mình. Họ sẽ nhìn cô ấy như một đứa trẻ và tôi như một kẻ biến thái. Những lời phán xét tưởng tượng ấy, dù chưa ai nói ra, cũng đủ khiến Minh cảm thấy nghẹt thở. Anh biết nếu ai đó phát hiện ra tình cảm của mình, họ sẽ không hiểu. Họ sẽ chỉ thấy vẻ ngoài của Lan và quên đi hoàn toàn con người thật của cô. Lan không phải là người không nhận ra sự thay đổi trong ánh mắt và hành động của Minh. Cô cảm nhận được sự quan tâm ngày càng sâu sắc từ anh. Nhưng cô cũng thấy rõ nỗi sợ hãi mà anh cố che giấu. Một buổi chiều yên tĩnh, khi ánh nắng vàng rực rỡ tràn qua khung cửa sổ, Lan ngồi đối diện Minh, đôi mắt nhìn anh chăm chú. Anh sợ đúng không? Cô hỏi, giọng nhẹ nhàng nhưng không giấu được sự nghiêm túc. Sợ gì? Minh hỏi lại, cố giữ giọng bình thản. Sợ ánh mắt của người khác hay sợ chính cảm xúc của mình? Lan hỏi, ánh mắt như xuyên thấu qua lớp vỏ bọc mà Minh cố dựng lên. Minh không trả lời. Anh cúi đầu, tay siết chặt chiếc ly đang cầm. Anh biết điều Lan nói là đúng, nhưng anh không muốn thừa nhận. Em biết anh đang nghĩ gì? Lan tiếp tục, giọng nhỏ dần nhưng vẫn giữ sự chắc chắn. Anh sợ rằng nếu chúng ta ở bên nhau, cả thế giới sẽ quay lưng lại với anh. Nhưng, còn em thì sao? Minh ngẩng đầu lên, nhìn vào đôi mắt của cô. Đó là đôi mắt của một người đang yêu, nhưng cũng là đôi mắt của một người hiểu rõ những gì mình sẽ phải đối mặt. Em không sợ sao? Minh khẽ hỏi, giọng anh thoáng run. Lan khẽ mỉm cười, một nụ cười buồn nhưng đầy dũng cảm. Sợ chứ, em sợ mọi người sẽ không hiểu, sẽ phán xét. Nhưng điều em sợ nhất là anh sẽ từ bỏ trước khi chúng ta có cơ hội chứng minh rằng tình cảm này là thật. Minh cảm thấy tim mình thắt lại. Anh muốn nói rằng anh không hề muốn từ bỏ, rằng tình cảm của anh dành cho cô là thật hơn bất cứ điều gì anh từng cảm nhận. Nhưng những lời đó mắc kẹt trong cổ họng. Lan nhìn anh, ánh mắt đầy thách thức nhưng cũng đầy hy vọng. Em không cần anh phải quyết định ngay bây giờ, cô nói, giọng khẽ khàng. Nhưng em muốn anh hiểu rằng em không cần sự thương hại. Em cần anh nhìn em như chính em, không phải là cái vỏ bọc bên ngoài mà em không thể thay đổi. Minh ngồi đó,
lặng im, cảm nhận trái tim mình đang đấu tranh giữa nỗi sợ và khát khao được yêu thương. Anh biết, nếu bước về phía Lan, đó sẽ là con đường đầy chông gai. Nhưng cũng chính Lan, với sự mạnh mẽ và chân thành của mình, đã khiến anh nhận ra rằng đôi khi, những điều đáng giá nhất trong cuộc đời đều không đến một cách dễ dàng. Buổi sáng hôm ấy, căn phòng nhỏ của Lan và Min chìm trong ánh nắng vàng nhạt. Ngoài kia, tiếng chim hót vang lên báo hiệu một ngày mới bắt đầu. Nhưng bên trong căn gác ấy, không gian lại trĩu nặng, lặng lẽ đến ngột ngạt. Lan đứng bất động trước bàn trang điểm, trong tay là một chiếc que thử thai với 2 vạch đỏ rõ ràng. Ánh sáng hắt lên gương mặt nhỏ nhắn của cô, lộ rõ vẻ bối rối và xúc động. Đôi tay cô khẽ run, như không tin vào điều mình đang nhìn thấy. Cảm giác hạnh phúc, lo lắng và cả sợ hãi cùng lúc ùa đến, cuốn lấy cô trong một mớ cảm xúc hỗn độn. Min, giọng cô khẽ vang lên, nghẹn ngào, như một tiếng thì thầm vừa đủ để phá vỡ sự tĩnh lặng trong căn phòng. Min đang chăm chú với bản phác thảo trên bàn, ngẩng đầu lên khi nghe thấy giọng cô. Ánh mắt anh dừng lại ở chiếc que nhỏ trong tay Lan. Cả người anh bất giác đông cứng lại. Lan bước vài bước về phía anh, đôi mắt ngấn nước. Em có thai, cô nói, giọng khẽ run nhưng từng từ thốt ra đều rõ ràng, như một lời khẳng định không thể chối cãi. Mình nhìn cô chằm chằm, trái tim anh như ngừng đập. Không thể nào. Anh lẩm bẩm, giọng lạc đi. Lan gật đầu. Em đã kiểm tra nhiều lần rồi Min, nó đều hiện lên như thế này. Em chắc chắn. Căn phòng trở nên im ắng đến kỳ lạ. Mình nhìn cô, đôi mắt đầy sự kinh ngạc pha lẫn lo lắng. Cảm xúc trong anh lúc này như một cơn sóng dữ. Niềm vui tràn ngập vì có một mầm sống đang hình thành, nhưng đồng thời cũng là nỗi sợ hãi tột độ vì biết rằng cơ thể của Lan yếu ớt hơn bất kỳ ai khác. Anh đứng dậy, bước đến gần cô, bàn tay đặt nhẹ lên vai cô như để tìm một sự kết nối. Lan, cơ thể em như thế này, liệu có giữ được không? Anh hỏi, giọng trĩu nặng như chính nỗi lòng của mình. Lan im lặng trong một thoáng. Cô hạ ánh mắt xuống, đặt tay lên bụng mình, rồi ngẩng đầu nhìn Minh. Trong đôi mắt cô có sự kiên định mà Minh chưa từng thấy. Em không biết. Cô đáp, giọng run rẩy nhưng ánh mắt sáng lên một niềm tin mãnh liệt. Nhưng em sẽ làm tất cả để bảo vệ con. Đây là đứa con của chúng ta, Minh. Em không thể từ bỏ. Minh cảm nhận được lòng quyết tâm của cô, nhưng chính điều đó lại khiến anh càng thêm đau đớn. Anh biết Lan đủ mạnh mẽ để đón nhận thử thách, nhưng anh cũng biết rằng mỗi bước đi của cô trên hành trình này sẽ là một cuộc chiến không khoan nhượng với chính cơ thể mình. Anh nhìn cô, trái tim như bị bóp nghẹt. Lan, em không cần phải một mình gánh lấy tất cả. Anh ở đây, dù có chuyện gì xảy ra, chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua. Những lời nói ấy vang lên, không chỉ như một lời hứa mà còn như một ngọn lửa sưởi ấm cả hai trái tim đang run rẩy. Lan nhìn anh, đôi mắt đỏ hoe, một giọt nước mắt lăn dài trên má cô. Cảm ơn anh, cô khẽ nói, nụ cười yếu ớt nở trên đôi môi nhưng đầy sự biết ơn và tin tưởng. Minh vòng tay ôm cô vào lòng. Anh có thể cảm nhận được sự mong manh trong cơ thể cô, nhưng cũng cảm nhận được sức mạnh vô hình từ tình yêu và ý chí kiên định của cô. Bên ngoài, tiếng chim vẫn ríu rít, những tia nắng len lỏi qua khung cửa sổ. Nhưng trong lòng họ, cả hai đều hiểu rằng từ giây phút này, cuộc sống của họ sẽ không còn như trước. Niềm vui sướng khi được chào đón một sinh linh mới sẽ đi kèm với những thử thách lớn lao mà họ chưa từng đối mặt. Nhưng khi Lan tựa đầu vào ngực Minh, cô biết rằng mình không đơn độc. Và Minh siết chặt vòng tay, biết rằng dù tương lai có khó khăn đến đâu, tình yêu của họ sẽ là động lực để cả hai cùng bước tiếp. Họ không nói thêm lời nào. Trong khoảnh khắc ấy, sự im lặng chính là thứ kết nối họ mạnh mẽ hơn tất cả. Một hành trình mới vừa bắt đầu, đầy lo âu nhưng cũng tràn ngập hy vọng. Đêm ấy, bầu trời như cuồng nổ, từng tia chớp rạch ngang nền trời đen kịt, kèm theo tiếng sấm đinh tai nhức óc. Mưa xối xả trút xuống như muốn nuốt chửng cả thành phố. Căn phòng nhỏ của Lan và Minh trở nên lạnh lẽo hơn bao giờ hết. Lan nằm trên chiếc ghế dài, khuôn mặt tái nhợt, hơi thở nặng nhọc như không còn sức. Tay cô đặt lên bụng, đôi môi mím chặt để ngăn những tiếng rên đau đớn thoát ra. Nhưng rồi, một cơn đau dữ dội bất ngờ ập đến, khiến cơ thể nhỏ bé của cô co rút lại, run rẩy không ngừng. Minh, cô gọi khẽ, giọng yếu ớt như tiếng gió thoảng qua. Minh quay phát lại từ bàn làm việc. Chỉ cần nhìn thoáng qua gương mặt của Lan, anh đã hiểu rằng có chuyện không ổn. Đôi mắt Lan nhắm nghiền, bàn tay siết chặt thành ghế, từng cơn đau như những con sóng lớn cuốn lấy cô. Lan, em sao vậy? Minh lao đến, quỳ xuống bên cạnh cô, ánh mắt đầy hoảng hốt. Lan mở mắt nhìn anh, nước mắt lăn dài trên má. Đau lắm. Minh ơi, cứu em với. Không một phút do dự, Minh bế Lan lên, cơ thể cô nhẹ bẫng trong vòng tay anh, nhưng hơi thở yếu ớt của cô lại khiến tim anh như thắt lại. Anh cảm nhận được từng cơn đau quặn thắt trong cơ thể Lan, như thể nó đang truyền cả sang anh. Chúng ta đến bệnh viện. Em hãy cố lên, anh sẽ không để chuyện gì xảy ra với em và con. Giọng Minh dứt khoát, nhưng tay anh vẫn run rẩy. Cơn mưa ngoài trời như chút nước, nhưng Minh không để ý đến điều đó. Anh nhanh chóng đặt Lan vào ghế sau, đóng cửa lại rồi lao lên ghế lái. Tiếng cần gạt nước vang lên từng nhịp, nhưng những giọt mưa nặng nề gần như làm tầm nhìn của anh trở nên mờ mịt.
Chỉ một chút nữa thôi, Lan, em phải cố gắng lên. Anh nói to như muốn át đi tiếng sấm rền vang bên ngoài. Lan không trả lời, cô chỉ rên khẽ, bàn tay vẫn ôm lấy bụng. Minh liếc nhìn cô qua gương chiếu hậu, trái tim anh đập liên hồi, nỗi sợ hãi cuốn lấy anh như cơn bão ngoài kia. Khi xe dừng trước cổng bệnh viện, Minh gần như nhảy ra khỏi xe. Anh mở cửa sau, bế Lan lên và chạy thẳng vào sảnh cấp cứu, bất chấp những ánh mắt ngạc nhiên của mọi người xung quanh. Làm ơn, cứu cô ấy ngay lập tức. Minh hét lên, giọng nghẹn lại vì sợ hãi. Các y tá lập tức đẩy cáng đến, nhưng khi nhìn thấy Lan, họ chần chừ. Vẻ ngoài nhỏ nhắn của cô khiến họ nghi ngờ. Cô bé này bị làm sao? Một y tá hỏi, giọng đầy vẻ dò xét. Cô ấy không phải trẻ con. Minh gắt lên, đôi mắt đỏ ngầu. Cô ấy là vợ tôi, và cô ấy đang chuyển dạ. Câu nói của anh như một tiếng sét giữa không trung. Mọi người xung quanh sững lại, những ánh mắt kinh ngạc và phán xét đổ dồn về phía Minh. Anh ta làm gì với cô bé ấy? Một người đứng gần đó thì thầm, giọng đầy phẫn nộ. Thật kinh khủng, cô ấy trông không quá 12 tuổi. Một người khác đáp lại, ánh mắt đầy khinh bỉ. Những lời bàn tán như những mũi dao đâm vào mình, nhưng anh không để ý. Tất cả những gì anh quan tâm lúc này là Lan và đứa con của họ. Làm ơn, đừng lãng phí thời gian, hãy cứu cô ấy trước. Tôi sẽ trả lời mọi câu hỏi của các người sau. Minh hét lên, giọng như cầu xin. Lan được đẩy vào phòng cấp cứu, bỏ lại Minh đứng trơ trọi giữa hành lang lạnh lẽo. Cánh cửa phòng cấp cứu khép lại như cắt đứt sợi dây cuối cùng nối anh với Lan. Anh đứng đó, lạc lõng và bất lực, từng hơi thở của anh nặng nề như chính trái tim anh đang bị bóp nghẹt. Hành lang bệnh viện đầy người qua lại, nhưng Minh chỉ thấy những ánh mắt phán xét và những lời thì thầm đáng sợ vang lên xung quanh. Nhìn gã kia kìa, không thể tin nổi. Chắc chắn có gì mờ ám ở đây. Minh cúi đầu, đôi tay siết chặt thành nắm đấm. Anh muốn hét lên, muốn giải thích với tất cả mọi người rằng Lan không phải một đứa trẻ, rằng cô là một người phụ nữ đầy mạnh mẽ và đáng trân trọng. Nhưng liệu họ có hiểu không? Liệu những con người này có nhìn thấy được sự thật ẩn sâu đằng sau vẻ ngoài ấy? Bên trong phòng cấp cứu, Lan nằm trên giường, mồ hôi chảy dài trên khuôn mặt tái nhợt. Các bác sĩ và y tá vội vã chạy quanh cô, ánh mắt họ lộ rõ sự lo lắng. Làm ơn, cứu con tôi. Lan thì thào, đôi môi khô khốc từng từ thoát ra như rút cạn sức lực của cô. Một bác sĩ cúi xuống gần cô, nắm lấy tay cô. Cô phải bình tĩnh. Chúng tôi sẽ làm tất cả những gì có thể, nhưng cô cần cố gắng thở đều, được chứ? Lan gật đầu khẽ, đôi mắt khép hờ. Trong giây phút đó, cô không nghĩ đến nỗi đau hay những nguy cơ trước mắt. Tất cả những gì cô nghĩ đến là đứa con mà cô và Minh đã mong chờ, là niềm tin rằng tình yêu và sự hy sinh của họ sẽ không vô nghĩa. Bên ngoài, Minh vẫn đứng chôn chân trước cửa phòng cấp cứu, ánh mắt không rời khỏi tấm bảng đèn sáng phía trên. Anh cảm thấy như thời gian ngừng lại, mỗi phút trôi qua đều như một thế kỷ. Mạnh mẽ lên, Lan. Em phải vượt qua. Anh và con cần em, anh lẩm bẩm, những giọt nước mắt trực trào, nhưng anh cố kìm nén. Tiếng sấm lại vang lên, làm rung chuyển cả bầu trời, nhưng bên trong Minh chỉ có một điều duy nhất tồn tại. Hy vọng rằng người anh yêu sẽ vượt qua được đêm định mệnh này. Thời gian trôi qua trong phòng chờ như một dòng sông chậm chạp và nặng nề. Minh ngồi đó, hai tay đan chặt vào nhau, đôi mắt không rời khỏi cánh cửa phòng cấp cứu. Mỗi phút trôi qua, anh cảm giác như một năm dài, như thể cả thế giới đang tạm ngừng xoay. Cơn mưa ngoài trời vẫn rả rích, từng giọt tí tách trên mái hiên bệnh viện. Minh không biết mình đã cầu nguyện bao nhiêu lần. Anh chỉ biết rằng trái tim mình chưa bao giờ nặng trĩu như lúc này. Xin hãy giữ họ an toàn, làm ơn, anh thầm thì, giọng run rẩy. Đột nhiên, cánh cửa phòng cấp cứu bật mở. Một bác sĩ bước ra, áo phẫu thuật của ông lấm tấm mồ hôi, chiếc khẩu trang được kéo xuống để lộ một nụ cười nhẹ nhưng đầy ý nghĩa. Cả hai mẹ con đều an toàn, ông nói, giọng trầm ấm nhưng rõ ràng. Trong khoảnh khắc ấy, Minh cảm giác như mọi âm thanh xung quanh đều biến mất. Những từ ngữ ấy, mẹ con đều an toàn, vang lên trong đầu anh như một điệp khúc kỳ diệu, giải thoát anh khỏi nỗi sợ hãi đang bủa vây. Cảm ơn bác sĩ. Minh bật dậy, nước mắt trào ra, nhưng lần này không phải vì sợ hãi, mà là vì nhẹ nhõm, vì biết rằng người anh yêu thương nhất đã vượt qua được cơn nguy hiểm. Anh không chần chừ thêm giây nào. Minh chạy vội vào phòng, đôi chân anh như không còn cảm nhận được mặt đất. Khi bước vào, anh thấy Lan nằm trên giường bệnh. Cô nhắm mắt, khuôn mặt vẫn còn tái nhợt, nhưng hơi thở đã đều đặn hơn. Ánh sáng từ chiếc đèn ngủ hắt xuống, làm nổi bật những giọt mồ hôi vẫn còn đọng lại trên trán cô. Bên cạnh giường là một chiếc nôi nhỏ. Minh nhìn xuống và thấy một bé gái đang nằm ngủ say, khuôn mặt nhỏ bé, đỏ hồng, đôi bàn tay khẽ nắm lại, như đang mơ một giấc mơ yên bình giữa thế giới mới mẻ này. Lan, Minh gọi khẽ, giọng anh nghẹn lại. Anh không dám nói to, như sợ phá vỡ khoảnh khắc tuyệt vời này. Lan mở mắt, đôi môi khẽ cong lên một nụ cười yếu ớt. Cô nhìn anh, ánh mắt tràn đầy tình yêu và niềm tự hào. Minh, chúng ta đã làm được, cô thì thào, giọng yếu nhưng đầy cảm xúc. Minh quỳ xuống bên cạnh cô, bàn tay anh nhẹ nhàng nắm lấy tay Lan, cảm nhận sự ấm áp dù yếu ớt từ đôi tay mỏng manh ấy. Em giỏi lắm Lan, em thật sự giỏi lắm.
Anh không biết phải nói gì hơn ngoài cảm ơn em vì đã mạnh mẽ đến vậy. Lan khẽ lắc đầu, nước mắt lăn dài trên má. Không Minh, là nhờ có anh. Nếu không có anh ở bên, em không biết mình có thể vượt qua được không. Minh không nói thêm lời nào. Anh chỉ cúi xuống, đặt lên tay cô một nụ hôn thật nhẹ, như muốn thay lời cảm ơn và trân trọng. Rồi anh đứng dậy, bước đến bên chiếc nôi nhỏ. Minh cúi người, nhìn thật gần đứa bé. Trái tim anh đập mạnh, như thể cả thế giới vừa được đặt gọn trong đôi bàn tay nhỏ xíu của con gái anh. Con là con gái của chúng ta, Minh thì thầm, giọng anh vỡ òa trong xúc động. Cảm ơn vì con đã đến với chúng ta. Lan nhìn Minh, rồi nhìn con, đôi mắt ánh lên sự dịu dàng. Minh, em muốn đặt tên con là Ánh Dương. Con bé chính là ánh sáng, là điều quý giá nhất mà chúng ta có được sau tất cả những giông bão này. Minh gật đầu, nước mắt vẫn rơi. Ánh Dương, cái tên thật đẹp Lan. Con bé đúng là ánh sáng của chúng ta. Anh cúi xuống hôn lên trán đứa bé, cảm nhận mùi hương non nớt, tinh khiết của một sinh linh mới. Bé gái khẽ động đậy, đôi tay nhỏ xíu co lại, rồi mở ra như muốn ôm lấy thế giới. Anh hứa Lan, anh sẽ làm tất cả để bảo vệ hai mẹ con em. Anh không để điều gì có thể làm tổn thương gia đình chúng ta. Minh nói, ánh mắt anh kiên định, giọng nói tràn đầy quyết tâm. Lan khẽ mỉm cười, đôi mắt khép lại vì mệt mỏi, nhưng lòng cô nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Em tin anh, Minh, em luôn tin anh. Bên ngoài cửa sổ, cơn mưa đã ngớt và bầu trời bắt đầu hửng sáng. Những tia nắng đầu tiên len lỏi qua tán cây, soi rọi vào căn phòng nhỏ, như báo hiệu một khởi đầu mới. Minh ngồi bên cạnh Lan, bàn tay anh nắm chặt tay cô, mắt anh không rời khỏi chiếc nồi. Trong giây phút ấy, anh cảm nhận được một niềm hạnh phúc mà không từ ngữ nào có thể diễn tả được. Anh biết rằng, từ đây, cuộc sống của họ sẽ không còn như cũ. Hành trình phía trước chắc chắn sẽ đầy những thử thách, nhưng với Lan và Ánh Dương bên cạnh, Minh sẵn sàng đối mặt với tất cả. Anh ngẩng đầu nhìn lên bầu trời ngoài kia, đôi mắt tràn đầy niềm tin. Họ đã vượt qua giông bão, và bây giờ, ánh sáng rực rỡ của ngày mới đang chờ đợi họ phía trước. Không lâu sau ngày Ánh Dương chào đời, câu chuyện của Lan và Minh bắt đầu lan truyền khắp nơi, vượt xa khỏi không gian nhỏ bé của bệnh viện. Những lời bàn tán bắt đầu từ hành lang bệnh viện đã dần trở thành những tiêu đề giật gân trên mạng xã hội và các phương tiện truyền thông. Cô gái nhỏ tuổi chuyển dạ. Người đàn ông bí ẩn và đứa trẻ trong cơ thể người lớn. Chuyện tình khó tin, kỳ quặc hay cảm động. Những tiêu đề ấy nhanh chóng thu hút sự chú ý của dư luận. Đám đông chia thành hai luồng ý kiến. Một bên phẫn nộ, chỉ trích Minh là kẻ lợi dụng và không thể tha thứ. Một bên lại tò mò và đồng cảm, cho rằng đây là câu chuyện đặc biệt cần được làm sáng tỏ. Minh và Lan không thể ngăn được dòng chảy dư luận. Những ánh mắt soi mói, những lời đồn đại ác ý bủa vây lấy họ mỗi khi bước chân ra khỏi nhà. Nhưng họ không thể mãi lẩn tránh. Cả hai biết rằng, nếu muốn bảo vệ Ánh Dương, họ cần phải nói lên sự thật, không chỉ để bảo vệ mình, mà còn để những người khác hiểu rằng, đằng sau câu chuyện này không phải là sự kỳ quặc hay bất thường, mà là tình yêu và sự đấu tranh cho quyền được sống thật với chính mình. Lan và Minh đồng ý tham gia một chương trình truyền hình nổi tiếng. Trước ngày lên sóng, Lan lo lắng đến mất ngủ, đôi tay cô lạnh buốt khi nghĩ đến việc phải đối mặt với hàng triệu ánh mắt phán xét. Minh ngồi bên cạnh, nắm lấy tay cô, thì thầm. Chúng ta sẽ làm điều này cùng nhau. Vì em, vì con và vì sự thật. Ngày hôm đó, Lan ngồi trên ghế trường quay, dưới ánh đèn sáng rực và trước hàng chục chiếc máy quay. Trái tim cô đập mạnh, nhưng đôi mắt ánh lên sự quyết tâm. Người dẫn chương trình đặt câu hỏi. Lan, cô có điều gì muốn nói với những người đang theo dõi câu chuyện của mình? Lan hít một hơi thật sâu, giọng cô khẽ run nhưng từng từ thốt ra đều mạnh mẽ. Tôi biết rằng câu chuyện của tôi có vẻ khó tin. Tôi biết vẻ ngoài của tôi khiến mọi người ngạc nhiên, thậm chí nghi ngờ. Nhưng tôi muốn nói rằng tôi không phải là một điều kỳ quặc, cũng không phải là một bí ẩn cần được bàn tán. Tôi là một người phụ nữ như bao người khác. Cô dừng lại một chút. Đôi mắt đỏ hoe, giọng nói trở nên nghẹn ngào nhưng vẫn đầy cảm xúc. Tôi mắc một căn bệnh hiếm khiến cơ thể tôi ngừng phát triển từ năm 10 tuổi. Nhưng căn bệnh này không định nghĩa con người tôi. Tôi có trái tim, có cảm xúc, có những khát khao như bất kỳ ai khác. Tôi yêu Minh và tình yêu của chúng tôi là thật. Chúng tôi đã cùng nhau vượt qua rất nhiều khó khăn để có được gia đình này. Minh ngồi bên cạnh, đặt tay lên vai Lan như một lời khẳng định rằng anh luôn ở đó, luôn đứng về phía cô. Anh lên tiếng, giọng trầm ấm. Tôi biết mọi người khó chấp nhận khi nhìn thấy chúng tôi. Tôi hiểu những ánh mắt nghi ngờ và những lời chỉ trích. Nhưng nếu mọi người có thể nhìn xa hơn, nếu mọi người có thể hiểu Lan là ai, mọi người sẽ thấy rằng cô ấy là một người phụ nữ mạnh mẽ, đầy yêu thương và can đảm. Tôi tự hào vì được gọi cô ấy là vợ mình. Không gian trong trường quay trở nên lặng đi. Người dẫn chương trình cúi đầu, mắt ngấn nước, và những khán giả ngồi trước màn hình cũng không khỏi xúc động. Lan tiếp tục. Giọng cô giờ đây bình tĩnh hơn, nhưng mỗi lời nói đều như rót vào lòng người nghe.
tôi không muốn kể câu chuyện này để cầu xin sự thương hại. Tôi muốn mọi người hiểu rằng, dù chúng ta có khác biệt về vẻ ngoài hay hoàn cảnh, chúng ta đều xứng đáng được yêu thương, được tôn trọng. Tôi hy vọng câu chuyện của tôi sẽ giúp những người khác giống tôi cảm thấy không cô đơn và giúp những người đang phán xét học cách thấu hiểu hơn. Buổi phỏng vấn kết thúc, nhưng dư âm của nó không dừng lại. Những trích đoạn lời nói của Lan và Min được chia sẻ rộng rãi. Hàng triệu người dõi theo và bắt đầu nhìn câu chuyện của họ với ánh mắt khác. Câu chuyện của Lan và Min không chỉ là về tình yêu vượt qua mọi định kiến, mà còn là lời nhắc nhở về lòng bao dung và sự thấu hiểu. Những lời chỉ trích dần nhường chỗ cho sự đồng cảm, và những người từng phán xét bắt đầu đặt câu hỏi về chính mình. Lan, từ một người bị coi là bí ẩn, giờ đây trở thành biểu tượng của lòng can đảm và hy vọng. Và Min, người từng chịu nhiều ánh mắt phán xét, giờ là minh chứng cho một tình yêu thật sự không bị khuất phục bởi những rào cản. Họ không chỉ bảo vệ gia đình mình mà còn mở ra một con đường cho những ai đang chiến đấu với những khác biệt trong cuộc đời. Con đường dẫn đến sự chấp nhận, thấu hiểu và yêu thương. Thời gian như dòng nước trôi mang theo những giông bão, đau thương và cả những định kiến khắc nghiệt mà gia đình nhỏ của Lan và Min đã từng phải đối mặt. Nhưng cũng chính thời gian đã minh chứng cho sự thật, rằng tình yêu và lòng kiên nhẫn có thể vượt qua tất cả. Lan dần hồi phục sau những ngày tháng mệt mỏi về thể chất lẫn tinh thần. Cơ thể cô, dù nhỏ bé, giờ đây khỏe khoắn hơn và ánh sáng trong đôi mắt cô rực rỡ như chưa từng có những ngày u tối. Bé Ánh Dương lớn lên trong một mái nhà đầy ắp tiếng cười, được bao bọc bởi tình yêu thương và sự hy sinh của cha mẹ. Lan và Minh không còn là chủ đề bàn tán hay nghi ngờ. Họ đã trở thành một minh chứng sống động cho sự mạnh mẽ, cho tình yêu chân thật và cho lòng bao dung. Những ánh mắt từng phán xét giờ đây thay bằng những nụ cười thân thiện khi họ cùng nhau bước qua các con phố. Một buổi chiều yên ả, gia đình nhỏ của họ đến công viên gần nhà. Ánh Dương giờ đã gần 3 tuổi, tung tăng chạy giữa thảm cỏ xanh, đôi chân nhỏ bé vững vàng hơn bao giờ hết. Cô bé cười vang, đôi mắt sáng lấp lánh như những tia nắng cuối ngày. Lan ngồi trên chiếc ghế gỗ dài, đôi mắt dõi theo con gái với ánh nhìn dịu dàng. Min ngồi bên cạnh, tay anh nắm lấy tay cô, cảm nhận rõ sự ấm áp và mềm mại. Min, Lan khẽ gọi, giọng cô nhẹ nhàng nhưng chứa đựng nhiều cảm xúc. Gì vậy em? Min quay sang, ánh mắt anh tràn đầy yêu thương. Lan nhìn anh, một nụ cười thoáng hiện trên môi. Anh có bao giờ hối hận không? Vì đã chọn em, vì đã đi con đường này cùng em. Câu hỏi của cô khiến Min khẽ sững lại. Anh nhìn vào đôi mắt của Lan, đôi mắt đã cùng anh vượt qua biết bao nhiêu khó khăn, đau đớn và cả niềm hạnh phúc. Không, Min đáp, giọng anh trầm ấm, chắc chắn. Anh chưa từng hối hận. Nếu có kiếp sau, anh muốn được yêu em, vẫn muốn đi cùng em trên con đường này, dù nó có khó khăn đến đâu. Lan không kìm được, nước mắt lấp lánh trên đôi mắt cô. Nhưng đó không phải là nước mắt của nỗi buồn, mà là của niềm hạnh phúc tràn đầy. Em cũng vậy, cô thì thầm, bàn tay siết chặt lấy tay anh. Ánh hoàng hôn buông xuống, nhuộm cả công viên trong một màu vàng cam ấm áp. Gió nhẹ thổi qua, mang theo tiếng cười lanh lảnh của Ánh Dương. Lan và Minh ngồi đó, nắm chặt tay nhau, ánh mắt dõi theo con gái nhỏ đang chơi đùa dưới ánh chiều tà. Khoảnh khắc ấy như một lời hứa không cần nói thành lời, rằng dù cuộc đời có đưa họ qua bao nhiêu giông bão nữa, họ vẫn sẽ bên nhau, vẫn sẽ bảo vệ gia đình nhỏ bé này. Khi mặt trời khuất bóng, họ gọi Ánh Dương lại. Cô bé chạy đến, nhào vào vòng tay cha mẹ, đôi mắt sáng như những vì sao trên bầu trời đêm. Minh cúi xuống, ôm cả Lan và Ánh Dương vào lòng. Họ đứng đó như một bức tranh gia đình hoàn hảo, tràn đầy yêu thương và hy vọng. Dù tương lai còn nhiều điều chưa biết, họ biết rằng mình đã vượt qua được những thử thách tưởng chừng không thể. Và giờ đây, họ sẵn sàng đón nhận bất cứ điều gì phía trước, bởi họ luôn có nhau. Dưới bầu trời đêm, nơi ánh sáng của những ngọn đèn đường hòa cùng tiếng cười của trẻ thơ, câu chuyện của họ không chỉ là câu chuyện của tình yêu, mà còn là minh chứng cho sức mạnh của lòng tin và ý chí. Sức mạnh để vượt qua mọi định kiến và đau thương, để xây dựng một tương lai tràn đầy ánh sáng và hạnh phúc. Kính thưa quý vị, cảm ơn quý vị đã dành thời gian quý báu để lắng nghe câu chuyện đầy cảm xúc này. Đây không chỉ là câu chuyện về tình yêu, mà còn là minh chứng sống động cho lòng can đảm, sự kiên trì và sức mạnh của con người khi đối mặt với những thử thách tưởng chừng không thể vượt qua. Bài học mà câu chuyện mang lại là, dù chúng ta có khác biệt, dù cuộc đời có đưa đến những giông bão khắc nghiệt, thì tình yêu thương, sự thấu hiểu và niềm tin vào nhau luôn là ngọn đèn soi sáng, giúp chúng ta vượt qua mọi rào cản. Nếu câu chuyện này đã chạm đến trái tim quý vị, chúng tôi rất mong nhận được sự ủng hộ để tiếp tục lan tỏa những giá trị tích cực và những câu chuyện ý nghĩa đến nhiều người hơn. Quý vị chỉ cần nhấn thích, để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của mình phía dưới, và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo của chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc và luôn tìm thấy ánh sáng
trong cuộc đời mình. Trân trọng.